恪守承诺的萧炎决定代表叶家去参加5大家族考核，才有角逐最后冠军的叶欣兰的承诺。他将代表叶家参赛，助叶家保住丹坛，又将如何面对接下来的5大家族考核？ Thời gian qua đi, trong căn phòng nhỏ tràn đầy hỏa diễm, Tiêu Viêm bây giờ đang rơi vào trạng thái cảm ngộ. Không lâu sau, Tiêu Viêm mới từ từ thu liễm khí tức rồi chợt cười nhẹ rồi lẩm bẩm nói, nếu đã đến thì cần gì phải ẩn nấp. Không hổ là đệ tử của lão gia hỏa Dược Trần, cảm giác không tệ. Lời vừa dứt, trong căn phòng nhỏ bé của Tiêu Viêm liền xuất hiện một đám mây mờ. Sau đó, một đạo thân ảnh hắc bào hiện ra. Thấy thế, Tiêu Viêm lạnh lùng hỏi, ngươi là người của hồn địa sao? Nghe nói cốt linh lãnh hỏa ở trên người ngươi, ta tới mượn xem qua một chút. Dứt lời, hỏa diễm màu lam trên người hắn cũng liền trào ra. Thấy vậy, Tiêu Viêm giật mình nói, là hai tâm diễm của Hàn Phong sao? Tiểu tử, nhãn lực của ngươi không tệ, ta biết trên người ngươi không chỉ có một loại dị hỏa, mục đích của ta đến đây chính là lấy lại phân quyết. Nơi này là Thánh Đan Thành, tay chân hồn địa vương cũng xa nhỉ. Linh hồn kết kính của ta đã ngăn cách nơi này, bất kỳ ai đều không phát hiện được. Sau công pháp ra, ta tha cho ngươi một mạng. Nghe vậy, Tiêu Viêm cười lạnh, thân hình lập tức phóng lên không trung, cầm trọng xích trong tay, một chiêu diễn phân phệ lạng xích cũng liền đánh thẳng vào kết kính. Đáng tiếc, nó vẫn là không có tác dụng trước tên kia. Thấy thế, hắc bào kia cười nhếch mép nói, người nghĩ mình là Dược Trần sao? Dứt lời, hải tâm diễm trên tay hắn liền phóng thích, rồi hình thành nên một cây trường thương sắc nhọn lao thẳng về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm rất nhanh đã né tránh. Tuy vậy, sau khi một thương chật nhịp, hải tâm diễm đã liền hóa thành một tấm lưới chụp lấy Tiêu Viêm. Thế vậy, Tiêu Viêm liền dùng dao hỏa diễm ngưng tụ vào trọng xích hung hăng đập mạnh vào tấm lưới kia, khiến kinh khí tung bay tứ tán. Sau một đòn này, Tiêu Viêm cũng lập tức bị hất văng ngược lại. Thế nhưng trong tay, một đóa hỏa liên nhỏ bé vô thanh vô tức đã liền xuất hiện rồi lao về phía hắc bào. Làm xong, anh ấy cũng liền lấy ra địa yêu khôi điều khiển nó công kích đối thủ. Còn mình, Tiêu Viêm lại một lần nữa đánh vào kết kính. Nhìn Tiêu Viêm hành động, hắc bào lẩm bẩm nói, đấu kỹ rất hay, xem ra công pháp kia mang đến cho ngươi không ít ưu đãi. Dứt lời, lam sắc hỏa diễm trên tay bạo phát, một quả cầu khổng lồ cũng liền ngưng tụ lại, rồi phóng thẳng về phía đóa hỏa liên của Tiêu Viêm, đem nó nuốt vào. Trong khoảnh khắc va chạm, một luồng năng lượng cường hãn bạo phát trong không trung, khiến nơi đây như rung động. Quả nhiên, đóa hỏa liên một màu đó vẫn chưa đủ uy lực làm tổn thương đến hắc bào. Chẳng những vậy, vừa hóa giải hỏa liên xong, hắc bào kia đã liền dùng ra một tấm lưới trói buộc địa yêu khôi lại. Sau đó, hắn lao về phía Tiêu Viêm, vừa đuổi hắn vừa quát, bằng vào thực lực của ngươi, còn chưa đủ phá rách lá chắn linh hồn của ta. Nếu ngươi còn chưa tỉnh ngộ, vậy thì đừng trách ta. Dứt lời, hắn liền áp sát Tiêu Viêm, thế nhưng nam nhân kia rất nhanh đã thuấn di tránh né, đồng thời giải vây cho địa yêu khôi. Làm xong, để địa yêu khôi chắn trước người mình, Tiêu Viêm mặt biến sắc, hai tay bắt đầu ngưng tụ dị hỏa ở trước ngực mình. Chỉ trong tích tắc, 3 loại dị hỏa đã ngưng tụ lại, đến khi ngọn lửa màu cam thứ tư xuất hiện, nó cũng chậm rãi tiến tới dung nhập vào 3 loại dị hỏa kia. Cứ như thế, một luồng năng lượng kinh khủng khiếp đã dần thành hình. Phía xa, thấy thế hắc bào kia nhíu mày lẩm bẩm nói, 3 loại dị hỏa, không tệ, không tệ, lời đồn đại quả nhiên là thật, xem ra lần này thu hoạch của ta không nhỏ. Dứt lời, lấy hắc bào làm trung tâm, hải tâm diễm trong nháy mắt bạo phát dâng trào như một cơn sóng thần khổng lồ, bốc lên giữa không trung ùn ùn bạo phát. Giờ khắc này, đối diện với nó, trong tay Tiêu Viêm, 4 loại hỏa diễm đã ngưng tụ lại thành một luồng năng lượng kinh khủng khiếp. Đó hủy diệt hỏa liên, theo tiếng gầm thét của Tiêu Viêm trong nháy mắt, rốt cuộc cũng thành hình. Đối diện với nó, hải tâm diễm trong tay hắc bào cũng ngưng tụ lại thành một cây đinh ba khổng lồ màu lam lơ lửng giữa trời, chỉ trong tích tắc đã phóng về phía Tiêu Viêm. Phía đối diện, nháy mắt sau, Tiêu Viêm bàn tay khẽ động, hỏa liên cũng liền rời tay. Thế nhưng đúng vào lúc này, bên ngoài bất chợt xuất hiện một đạo ánh sáng xuyên thủng kết kính, rồi lao thẳng tới cây đinh ba khổng lồ kia và phá tan nó cùng với đóa hỏa liên, khiến một luồng ánh sáng chói mắt lóe lên, hất bay Tiêu Viêm cùng hắc bào ra xa. Ở giữa trung tâm, một hư ảnh khổng lồ màu tím thẫm cũng liền xuất hiện, thanh âm vang lên quát, Đan Tháp, chúng ta không phải nơi hồn điện đến dương oai. Nghe vậy, hắc bào kia ngửa mặt lên lẩm bẩm nói, Huyền không tử sao? Dứt lời, hắn nhìn về phía Tiêu Viêm thì thấy Thiên Hỏa Tôn giả và Tiểu Y Tiên đã xuất hiện. Nhìn Tiêu Viêm, Tiểu Y Tiên gấp gáp nói, huynh không sao chứ? Ta không sao, mọi người cẩn thận, tên này không phải hạng người bình thường. Nghe thế, tất cả cũng chậm rãi gật đầu. Còn hắc bào, hắn nhìn hư ảnh khổng lồ kia lẩm bẩm quát, Huyền không tử, việc này với Đan Tháp không có quan hệ, ngươi cần gì phải xen vào? Nơi này là Thánh Đan Thành, nếu để cho hồn địa các ngươi dương oai, thử hỏi Đan Tháp sẽ ăn nói sao với thiên hạ? Nghe đến đây, hắc bào kia hử lạnh, hắn ta nghiến răng kèn kẹt rồi nhìn Tiêu Viêm nói, tiểu tử hôm nay xem như ngươi may mắn, lần sau gặp ngươi không thoát được ta đâu. Dứt lời, một cái khe nứt không gian liền được mở ra, thấy thế, công kích của Thiên Hỏa Tôn giả và Tiểu Y Tiên cũng đồng thời phóng ra. Đáng tiếc, tất cả đều bị chật nhịp, tên kia đã đi vào bên trong không gian rồi biến mất. Thấy tên kia rời đi, Tiêu Viêm hướng quyền về phía hư ảnh kia hành lễ nói, đa tạ tiền bối đã ra tay tương trợ. Đệ tử của cố nhân, ta đương nhiên phải ra tay tương trợ.
"Tiểu tử, ngươi nên cẩn thận Huyền Minh Tông một chút. Tung tích của ngươi là do bọn hắn tiết lộ." Thanh âm vừa dứt, đạo quang ảnh trên không trung cũng chậm rãi từ từ tiêu tán. Thấy thế, Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên cùng Thiên Hỏa Tôn giả cũng chậm rãi từ trên không trung rơi xuống. Vừa đứng lại, Tiểu Y Tiên đã nhìn thấy Tiêu Viêm nói: "Người vừa ra tay với huynh là ai vậy?" "Là người của Hồn Điện. Lực lượng linh hồn người này xuất thần nhập hóa, ta và cô nương này ở gần như vậy cũng không cảm ứng được gì. Thực lực của hắn mạnh hơn so với ta, nhưng nếu liều mạng, ta cũng phải kéo hắn theo." Nghe vậy, hai người bên cạnh cũng liền gật đầu. Còn Tiêu Viêm, anh ấy lại lẩm bẩm nói tiếp: "Huyền Minh Tông này quả là một cái tai họa, ngày mai ta sẽ tính sổ với bọn chúng." Điều mà cưng kỵ nhất chính là lai lịch của hắc bào kia. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ nhíu mày, bất chợt anh ấy lấy ra một cái bình ngọc. Ngay sau đó, linh hồn Hàn Phong cũng liền được giải phóng. Khi cái bóng kia lờ mờ hiện ra, chỉ thấy Hàn Phong nằm thoi thóp. Rất nhanh, khi tỉnh lại, hắn đã liền bò về phía Tiêu Viêm cầu xin anh ấy tha mạng. Thế nhưng Tiêu Viêm mặc kệ, anh ấy liền nhìn tên kia quát: "Hải tâm diễm của ngươi giao cho ai ở Hồn Điện?" "Hải tâm diễm của ta bị Mộ Cốt lão nhân thu lấy. Hắn ngoài là một đấu tôn cường giả, còn là một bát phẩm luyện dược sư. Người này cùng Dược Trần ân oán sâu đậm. Năm đó, hắn cùng Dược Trần cùng bái một thầy, thế nhưng không hiểu vì sao lại bị trục xuất. Kể từ đó, hắn ôm hận Dược Trần. Năm đó, ta ra tay với Dược Trần cũng là do tên kia xúi giục. Vì sao ta chưa bao giờ nghe lão sư nhắc đến chuyện này? Chuyện này ta biết được chỉ là do Mộ Cốt lão nhân trong lúc vô ý nói ra mà thôi." Nghe vậy, Tiêu Viêm trầm ngâm, việc quan trọng nhất bây giờ chính là đoạt được Tam Thiên Diệu Viêm Hỏa. Có nó, cho dù ngày sau gặp tên giao hỏa kia, chính mình cũng có thể chiếm một trận. Nghĩ thông suốt, Tiêu Viêm lại một lần nữa thu Hàn Phong lại vào trong bình ngọc, rồi chậm rãi cất vào nạp giới. Sau đó, hít sâu một hơi, Tiêu Viêm khẽ quát: "Ngày mai, chúng ta sẽ đi tìm đám người Huyền Minh Tông, đem ân oán này giải quyết triệt để." Cứ thế, theo ánh mắt sắc lẹm của Tiêu Viêm biến mất, màn đêm cũng từ từ qua đi. Ngày hôm sau, khi Tiêu Viêm chậm rãi mở cửa bước ra, thì Diệp Trọng đã đi tới. Ngay sau đó, ông nhìn Tiêu Viêm rồi nói cho anh ấy biết về tung tích của đám người Huyền Minh Tông. Tuy nhiên, ông lại khuyên Tiêu Viêm nên cẩn thận. Dù sao, đây cũng là Thánh Đan Thành, không nên làm bừa. Một khi để người của Huyền Minh Tông thoát được, hậu họa sẽ là khôn lường. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu. Sau đó cước bộ di chuyển, hai người liền đi tới gặp Thịnh trưởng lão. Thấy Tiêu Viêm xuất hiện, Thịnh trưởng lão mừng rỡ vô cùng. Ngay lập tức, ông liền nói cho anh ấy biết những vị trưởng lão Đan Tháp có chuyện muốn gặp. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng gật đầu. Sau đó, hai người liền cùng nhau rời đi. Không lâu sau, cả hai đã xuất hiện ở một cái đại sảnh rộng lớn. Theo sự dẫn đường của Thịnh trưởng lão, hai người đi tới một cái vòng tròn lớn. Nhất thời, khi hai người đi vào, không gian nơi đây như đảo lộn. Tích tắc sau khi mây mờ qua đi, Tiêu Viêm cùng Thịnh trưởng lão rốt cuộc cũng dừng lại ở trước một tòa tháp nguy nga tráng lệ. Chậm rãi bước vào bên trong, Tiêu Viêm cùng Thịnh trưởng lão nhanh chân đi tới một căn phòng nhỏ, rồi dừng lại. Đứng trước vị lão nhân mặc trường bào màu trắng, Thịnh trưởng lão cũng liền hành lễ nói: "Hội trưởng, ta đã dẫn Tiêu Viêm đến rồi." Nghe vậy, người kia bàn tay chậm rãi đóng quyển trục trên tay lại, rồi chậm rãi xoay người nhìn về phía Tiêu Viêm nói: "Ngươi chính là Tiêu Viêm sao?" Ánh mắt lão gia hỏa kia không tồi, quả thật khiến cho người ta phải ghen tị. Và liệu rằng tiếp theo tập 120 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.